Xin chào các bạn. Có những nơi không chỉ được nhìn mà còn phải cảm nhận, và Iran là một trong số đó. Nơi mà mỗi con phố, mỗi mái vòm cổ kính, những khu chợ rực rỡ sắc màu và từng viên gạch trầm mặc dường như kể về một câu chuyện nghìn lẻ một đêm. Khi gió mang theo hương thảo mộc và cát sa mạc, khi tiếng nhạc dân gian len lỏi qua các con phố cổ, bạn mới nhận ra mình đang bước vào một thế giới đầy huyền bí và sống động. Vậy đất nước này đang ẩn chứa những sự thật thú vị nào? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video hôm nay nha. Cái nôi của dịch vụ bưu chính. Iran được xem là nơi khai sinh ngành bưu chính hoàn chỉnh đầu tiên trên thế giới, bắt đầu từ một sáng kiến xuất hiện vào khoảng năm 550 trước công nguyên dưới triều đại của Cyrus Đại Đế. Khi đó đế chế Ba Tư rộng lớn trải dài từ Ai Cập, Hy Lạp, Trung Á cho đến Ấn Độ, đòi hỏi một hệ thống truyền tải thông tin đến các vùng đất xa xôi. Nhằm đáp ứng nhu cầu này, Cyrus đã xây dựng một hệ thống bưu chính với các trạm trung chuyển gọi là Chappakhane đặt cách nhau khoảng một ngày đi ngựa, còn người đưa thư là Chapa được tuyển chọn kỹ càng với kỹ năng cưỡi ngựa và sức khỏe dẻo dai. Hệ thống bưu chính này hoạt động theo cơ chế tiếp sức, cụ thể thì người đưa thư đầu tiên sẽ đi một quãng đường nhất định, sau đó giao thông điệp cho người thứ hai ở trạm trung chuyển, người thứ hai lại chuyển tiếp cho người thứ ba và cứ như vậy thông điệp được chuyển đi liên tục. Nhờ đó một thông điệp có thể di chuyển hơn 2.700 km từ Susa, thủ đô chính của đế quốc, gần vịnh Ba Tư cho đến Sarodis ở sát địa Trung Hải chỉ trong vòng 9 ngày. Đây là một tốc độ gần như không tưởng đối với thời cổ đại. Chưa dừng lại ở việc truyền đạt thông tin hành chính và sắc lệnh của triều đình, hệ thống bưu chính còn phục vụ các mục đích quân sự, thương mại và tình báo. Nhờ vậy mà đế chế Ba Tư có thể quản lý một lãnh thổ rộng lớn một cách hiệu quả, giữ vững quyền lực và duy trì liên lạc liên tục giữa các khu vực. Nói chung là cơ chế này giống như cách các dịch trạm và con đường cái quan của nước ta thời phong kiến. Vào thời vua Gia Long thì nước ta có tổng cộng 133 trạm và 6.000 cây đội cùng phu trạm phục dịch chạy dài từ Ải Nam Quan đến Hà Tiên. Từ đây thì hệ thống Chapa đặt nền móng cho các dịch vụ bưu chính hiện đại. Trong các triều đại Safavid, Qajar và Pahlavi, sau đó thì hoạt động này dần mở rộng và phục vụ cả công chúng, thiết lập trụ sở bưu điện, xây dựng mạng lưới gửi thư và bưu kiện quốc gia. Dòng suối có dạng bậc thang nhiều màu. Nằm ở tỉnh Mazandaran thuộc miền Bắc Iran, Badab-e-Sud là một kỳ quan thiên nhiên độc đáo với những bậc thang đá travertine đầy màu sắc trải dài từ sườn núi cao 1.840m so với mực nước biển. Quần thể này hình thành qua hàng nghìn năm nhờ vào dòng nước từ hai suối khoáng nóng mang đặc điểm riêng chảy xuống sườn núi. Suối đầu tiên có nước mặn, được người dân địa phương tin là có khả năng chữa bệnh, đặc biệt là thấp khớp và một số bệnh ngoài da. Suối thứ hai có vị chua và chứa nhiều oxit sắt, tạo nên màu cam rực rỡ cho các bậc thang. Khi nước nguội đi, các khoáng chất hòa tan, chủ yếu là canxi carbonate cùng với sắt carbonate lắng đọng lại và tạo thành những lớp đá giống thạch. Qua hàng thiên niên kỷ, những lớp đá này cứng lại và trở thành đá travertine, từ đó hình thành nên khoảng 60 bậc thang tự nhiên với chiều dài các bậc lên tới hơn 1 km, cùng với các hồ nước nhỏ phản chiếu ánh sáng, tạo nên những sắc đỏ, cam, vàng rực rỡ, đôi khi pha lẫn với sắc xanh lam và xám, tùy theo ánh sáng và thời tiết, biến địa điểm này trở thành một trong những bức tranh thiên nhiên sống động. Thêm vào đó thì khu vực xung quanh các bậc thang cũng rất phong phú. Phía Bắc là rừng thông xanh tươi, phía Đông là cây bụi và cây thân gỗ ngắn, còn phía Tây có những mỏ đá lộ thiên nhỏ. Với vẻ đẹp siêu thực này, Badab-e-Sud là một địa điểm thu hút cả nhà nghiên cứu, nhiếp ảnh gia và du khách, là điểm nhấn khó có thể bỏ qua trong hành trình khám phá Iran huyền bí. Thế giới người lớn ngầm. Dưới một chế độ Hồi giáo với luật lệ nghiêm ngặt và giám sát khắt khe về đời sống xã hội của Iran, những hoạt động bị cấm như là dịch vụ người lớn vẫn có thể vận hành như một ngành công nghiệp ngầm phức tạp. Nó len lỏi từ các thành phố lớn như là Tehran, Mashhad và Qom cho tới môi trường mạng, tồn tại dưới nhiều hình thức với mạng lưới môi giới, khách hàng cũng như là kênh tuyển dụng ngày càng đa dạng. Số liệu rời rạc từ các nghiên cứu cho thấy ngành này có quy mô rất lớn dù không có thống kê chính thức. Một số ước tính cho rằng vài triệu phụ nữ Iran đã tham gia bán hoa bằng cả hình thức trực tiếp hoặc là gián tiếp, trong đó có cả học sinh tiểu học và trung học, hoặc cũng có thể là sinh viên đại học, lao động tự do hay là nhân viên văn phòng. Đáng chú ý là khoảng 50% được ghi nhận là các bà nội trợ, thậm chí có trường hợp con gái nối nghiệp mẹ. Bề ngoài thì một phần đáng kể hoạt động nhạy cảm hiện nay đang núp bóng dưới các dịch vụ massage trị liệu, spa hoặc là chăm sóc sức khỏe. Còn trên các nền tảng Instagram, Telegram và các trang web, người ta quảng bá massage đá nóng, massage Thái, massage tại nhà với hình ảnh các cô gái trẻ, phòng ốc sang trọng và bảng giá rõ ràng. Khi liên lạc qua kênh riêng, khách sẽ nhận được một danh sách dịch vụ tình ái chi tiết,
từ massage đơn thuần cho đến việc quan hệ. Ở một số đường dây, giá dịch vụ dao động từ khoảng 36 đô la cho mỗi một buổi massage 90 phút, 81 đô la cho massage kèm quan hệ, 107 đô la cho qua đêm và khoảng 224 đô la cho gói 24 giờ. Ngoài ra một số trang khác niêm yết giá rộng hơn, từ 35 cho đến 250 đô la tùy theo thời lượng và chất lượng dịch vụ. Bên cạnh các kênh trực tuyến, hoạt động đứng đường vẫn rất phổ biến, nhất là tại quảng trường Habetia ở Tehran và những trục đường đông đúc của các tỉnh thành phố lớn. Trong khi hoạt động môi giới được tổ chức theo dạng ma cô, thường là phụ nữ khoảng gần 30 tuổi, được gọi là Khaled. Người này điều hành nhóm gái trẻ từ 13 cho đến 30 tuổi, đa số là các cô gái bỏ nhà ra đi hoặc là từ các thành phố khác đổ về. Dưới hình thức ấy, thu nhập của các cô gái chỉ bằng khoảng 1/4, còn phần trích lại là cho ma cô và mạng lưới, từ thuê phòng, bảo kê cho tới chi phí móc nối với cảnh sát. Không chỉ tồn tại dưới dạng bất hợp pháp, ngành công nghiệp người lớn ở Iran còn đan xen với các cơ chế hợp pháp như là hôn nhân tạm thời. Nhiều công ty môi giới thường đăng hồ sơ phụ nữ sẵn sàng kết hôn tạm thời, kèm theo ảnh, kết quả xét nghiệm bệnh lây qua đường tình dục và một mức tiền cô dâu cho mỗi lần quan hệ. Trên thực tế thì nhiều hồ sơ như vậy vận hành không khác gì một booking tình ái, chỉ khác ở chỗ có thêm lớp vỏ tôn giáo, pháp lý để giảm rủi ro cho khách nam. Ngoài ra thì Iran còn là điểm đến giá rẻ cho một bộ phận đàn ông Shia, từ Dubai, Kuwait, UAE cho tới Iraq, khi mà dịch vụ với phụ nữ Iran vốn bị định giá thấp vì khủng hoảng kinh tế và lệnh trừng phạt. Cộng đồng Do Thái đông nhất ngoài Israel. Hiện tại Iran là nơi có số lượng người Do Thái đông nhất Trung Đông bên ngoài Israel. Trước cách mạng Hồi giáo năm 1979, cộng đồng này có khoảng 100.000 người, nhưng hiện nay chỉ còn khoảng 10.000 người, chủ yếu tập trung tại các thành phố lớn như là Tehran, Isfahan và Sirat. Điều thú vị là dù Iran và Israel ngày nay được xem là hai quốc gia thù địch, nhưng trong quá khứ họ từng có mối quan hệ gần gũi. Nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ lịch sử lâu đời khi người Do Thái đã sinh sống trên đất Ba Tư suốt hàng thiên niên kỷ trước khi Israel ra đời. Họ trải qua thời kỳ thịnh vượng dưới triều đại Pahlavi, khi ấy hai nước Iran và Israel còn là đồng minh không chính thức, gắn bó về cả kinh tế và quân sự. Người Do Thái Iran cũng tham gia sôi nổi trong giáo dục, y tế, báo chí, kinh doanh và thậm chí là có tiếng nói trong chính trường. Nhưng sau cách mạng Hồi giáo, phần lớn người Do Thái đã rời khỏi Iran. Cộng đồng còn lại có quy mô nhỏ hơn nhiều và vẫn được phép duy trì giáo đường, trường học cũng như các hoạt động văn hóa mà không bị xóa sổ hay là đàn áp toàn diện. Theo thời gian thì dù số lượng có phần suy giảm, nhưng cộng đồng Do Thái Iran lại không ồ ạt rời đi như nhiều nước Trung Đông khác. Về mặt chính trị, họ chỉ có một ghế đại diện trong quốc hội nhưng vẫn được đảm bảo quyền lực thực hành tôn giáo, duy trì giáo đường, trường học và tổ chức lễ nghi. Chẳng hạn như giáo đường Haim ở Tehran gây ấn tượng với kiến trúc cổ điển, trần vòng cao và đèn trùng pha lê. Trong khi giáo đường Ezra Jacob từng là nơi trú ẩn cho người tị nạn Do Thái Ba Lan trong Thế chiến thứ hai, hay giáo đường Joseph Abbad mở cửa chào đón cả người ngoài cộng đồng. Trong những năm gần đây, căng thẳng giữa Iran và Israel đã khiến cộng đồng Do Thái Iran phải thận trọng hơn. Dù có các cuộc biểu tình phản đối Israel diễn ra công khai tại các thành phố lớn, nhưng chưa có bằng chứng về những cuộc tấn công trực tiếp nhắm vào cộng đồng này. Sở hữu đảo Cầu Vồng. Nằm ở eo biển Hormuz gần khu vực Vịnh Ba Tư, đảo Cầu Vồng hay là đảo Hormuz là một nơi cực kỳ độc đáo với cảnh quan và kiến trúc đa dạng. Sở hữu diện tích khoảng 42 km², hòn đảo này được hình thành từ các diapir muối, tức là trầm tích muối cổ đại trồi lên mặt nước qua hàng nghìn năm, tạo nên những khối đá và ngọn núi nhiều màu sắc, khiến nơi đây như một cầu vồng khổng lồ giữa sa mạc và biển. Thêm vào đó thì khí hậu khô cằn và vùng nước mặn của eo biển Hormuz đã tạo nên điều kiện cho hệ sinh thái độc đáo phát triển. Các địa điểm nổi bật phải kể đến là bãi biển đỏ với cát mang màu đỏ đặc trưng vì chứa nhiều oxit sắt. Khi sóng cuốn lớp cát đỏ ấy hòa vào làn nước trong, mặt biển chuyển sang sắc hồng nhạt lạ mắt, khiến cả khung cảnh trông như một bức tranh siêu thực. Tiếp đến là thung lũng Cầu Vồng, nơi được bao quanh bởi các ngọn núi sọc nhiều màu cam, vàng, nâu và đỏ, gợi lên sự liên tưởng đến núi Cầu Vồng ở Peru. Tại đây thì du khách có thể đi bộ dọc các lối mòn và chiêm ngưỡng từng lớp đá sắc màu. Ngoài ra còn có hang nữ thần muối với không gian bên trong rực rỡ như đá cẩm thạch và theo truyền thuyết là nơi cư trú của một nữ thần. Đặc biệt là du khách cũng có thể ghé thăm lâu đài Bồ Đào Nha, được xây dựng bằng đá đỏ từ thế kỷ 16 và từng là một pháo đài chiến lược. Ngày nay thì nó vẫn giữ được các bức tường kiên cố và lối đi bên trong, đồng thời cho du khách tầm nhìn ra biển từ trên cao. Một địa điểm khác là bảo tàng Nadalian,
nơi trưng bày các tác phẩm nghệ thuật môi trường, các chạm khắc đá, búp bê tái chế và tác phẩm của người phụ nữ địa phương. Quốc gia có số lượng ca phẫu thuật chuyển giới nhiều thứ hai trên thế giới. Ít ai ngờ rằng, Iran vốn được biết đến như một trong những quốc gia kiểm soát nghiêm ngặt nhất về giới tính, lại là đất nước có số ca phẫu thuật chuyển đổi giới tính nhiều thứ hai trên thế giới, chỉ đứng sau Thái Lan. Theo báo cáo năm 2022, mỗi năm tại quốc gia này thực hiện khoảng 4.000 ca phẫu thuật chuyển giới, tương đương từ 300 cho đến 350 ca mỗi tháng. Trong giai đoạn 2006 đến 2010, chính phủ Iran đã cấp 1.366 giấy phép phẫu thuật chuyển đổi giới tính, gọi tắt là SOS. Và từ năm 2012 cho đến 2017, Tổ chức Y học Pháp lý Iran đã phê duyệt ít nhất 839 trường hợp, trong đó có khoảng 2/3 là nữ sang nam, còn lại 1/3 là nam sang nữ. Nguyên nhân của con số khổng lồ này xuất phát từ Fatwa, có nghĩa là phán quyết tôn giáo vào năm 1987 của đại giáo chủ Ruhollah Khomeini, sau này được người kế nhiệm là Ali Khamenei. Ông này đã tái xác nhận và cho phép phẫu thuật chuyển đổi giới tính theo Hồi giáo, coi đây là cách khắc phục sai lầm của Thượng Đế để cơ thể phù hợp với linh hồn. Song song với đó thì Tehran còn hỗ trợ một phần chi phí qua các khoản vay không lãi hoặc là trợ cấp lên tới khoảng 1.800 đô la, đồng thời cho phép thay đổi hoàn toàn giấy tờ tùy thân sau phẫu thuật và triệt sản bắt buộc. Tuy nhiên thì chính sách này không xuất phát từ sự khoan dung mà lại là công cụ để duy trì hệ thống giới tính nhị nguyên của nhà nước thần quyền. Bởi lẽ, theo luật Hồi giáo Iran thì quan hệ đồng tính nam có thể bị tử hình. Những người không tuân thủ chuẩn mực giới, bao gồm cả người chuyển giới chưa phẫu thuật cũng bị coi là đồng tính và chịu cùng hình phạt. Vì vậy, hàng nghìn người đồng tính bị ép phải chuyển giới để hợp thức hóa khuynh hướng tính dục. Để được công nhận là người chuyển giới, một người phải trải qua quá trình pháp lý và y tế kéo dài từ 2 cho đến 7 năm, bao gồm việc trên 18 tuổi vẫn cần cha mẹ ký giấy đồng ý, phải xét nghiệm nhiễm sắc thể, hormone, siêu âm, kiểm tra trinh tiết, phỏng vấn gia đình và trị liệu tâm lý để lọc người chuyển giới khỏi người đồng tính. Chỉ khi được chẩn đoán rối loạn bản dạng giới và tòa án gia đình phê duyệt thì họ mới được phép phẫu thuật và buộc phải triệt sản. Còn người không muốn phẫu thuật, không theo nhị nguyên giới hay là người đồng tính thì đều không được công nhận và có thể bị coi là phạm pháp. Bên cạnh đó thì phẫu thuật thường do bác sĩ ít chuyên môn thực hiện, dẫn đến nhiều biến chứng nặng, khiến cho nhiều người phải ra nước ngoài phẫu thuật lại. Sau đó thì họ vẫn phải chịu sự kỳ thị trầm trọng, bị bạo lực, mất việc, gia đình ruồng bỏ, quấy rối và phải che giấu thân phận, cùng với tỷ lệ từng có ý nghĩ hoặc là hành vi tự kết liễu lên tới khoảng 70%. Chớ trêu thay, trong khi phần lớn người chuyển giới Iran vẫn phải sống trong nghèo đói, bạo lực và sợ hãi, thì từ năm 2020, nước này lại bắt đầu quảng bá du lịch phẫu thuật chuyển giới giá rẻ với chi phí khoảng từ 4.500 cho đến 12.000 đô la, thấp hơn nhiều so với mức 30.000 cho đến 80.000 đô la ở Thái Lan hay là Mỹ. Họ cũng kết hợp các gói tham quan Isfahan, Shiraz và lưu trú tại khách sạn 5 sao để nhắm vào khách hàng quốc tế từ Mỹ, châu Âu, Úc và Iraq. Hạn hán do phụ nữ không đội khăn trùm đầu. Tình trạng hạn hán và khủng hoảng nước ở Iran những năm gần đây đã trở nên nghiêm trọng đến mức nhiều hồ chứa cạn trơ đáy, đất nứt nẻ và Tehran đối mặt với nguy cơ không thể ở nổi nếu thiếu mưa kéo dài. Thế nhưng thay vì tập trung vào nguyên nhân khoa học và trách nhiệm quản lý, một số giáo sĩ và quan chức lại cố gắng giải thích thảm họa này bằng chiếc khăn trùm đầu của phụ nữ. Chẳng hạn như chính trị gia Mohsen Araki cũng đã công khai tuyên bố rằng hạn hán, khủng hoảng nước và ít mưa đi là dấu hiệu cảnh báo từ Chúa, và ông đã quy kết điều này là hậu quả của việc phụ nữ không che mặt, sống công khai ngoài đường phố. Theo cách lý giải đó, việc phụ nữ không tuân thủ quy định khăn trùm đầu bắt buộc bị coi như nguyên nhân khiến cho thiên nhiên giận dữ và trừng phạt Iran. Thực tế thì việc quy trách nhiệm ấy đã lặp đi lặp lại trong nhiều năm, gắn chặt với cuộc tranh cãi dài dằng dặc về khăn trùm đầu ở đây. Mỗi khi khủng hoảng gia tăng, từ giá cả, ô nhiễm không khí cho đến cạn kiệt nguồn nước, thì phụ nữ và cách ăn mặc của họ lại bị đẩy lên thành tâm điểm trách nhiệm. Thay vì giải thích các nguyên nhân kỹ thuật như là xây đập quá nhiều, hệ thống tưới tiêu lãng phí, khai thác nước ngầm quá mức hay là thiếu chính sách tiết kiệm nước, giới lãnh đạo thường dùng khăn trùm đầu để làm biểu tượng đạo đức, biến phụ nữ trở thành vật tế thần để che đậy trách nhiệm quản lý tài nguyên. Vì vậy, các tranh cãi về vấn đề này đã trở thành điểm nóng trong đời sống chính trị và xã hội trong nhiều năm qua. Việc nới lỏng, đội lỏng hoặc là tháo khăn trùm đầu của nhiều phụ nữ như là một tuyên ngôn rằng họ từ chối bị gán lỗi cho những khủng hoảng mà họ không tạo ra. Trong khi một bộ phận giới cầm quyền tiếp tục duy trì khăn trùm đầu bắt buộc như một biểu tượng chính danh tôn giáo, thậm chí gắn nó với mưa nắng hay hạn hán như hiện tại,
khiến cho các cuộc thảo luận nghiêm túc về quản lý nước bị bóp méo và tiếp tục đặt phụ nữ vào vị trí chịu trách nhiệm vô hình. Bảo quản băng giữa sa mạc. Ở vùng sa mạc khô cằn của Iran, những mái vòm hình nón khổng lồ từ hàng nghìn năm trước được gọi là Yakhchai, nghĩa là hố băng, đã cho thấy trí tuệ và sự khéo léo của người Ba Tư cổ đại. Được xây dựng từ khoảng năm 400 trước công nguyên, các công trình này không chỉ là nơi lưu trữ băng mà còn là những máy làm lạnh thụ động, vận hành hoàn toàn nhờ thiên nhiên. Dù nhiệt độ ban ngày trong sa mạc có thể vượt quá 40 độ C, nhưng bên trong công trình này vẫn duy trì nhiệt độ đủ để bảo quản băng quanh năm. Có thể giải thích cho điều ấy như sau. Hệ thống này sẽ có cấu trúc gồm 3 phần chính là mái vòm, hầm ngầm chứa băng và các hồ nước làm băng. Trong đó mái vòm hình nón cao từ 10 cho đến 18 mét được xây bằng sarut, một loại vữa đặc biệt gồm cát, đất sét, vôi, lòng trắng trứng, lông dê và tro, có khả năng chống thấm và cách nhiệt hiệu quả. Hình dạng ấy cũng giúp không khí nóng bốc lên thoát ra ngoài, trong khi không khí lạnh ở phía dưới giữ nhiệt độ ổn định. Bên dưới là khoang ngầm rộng lớn, đôi khi lên tới 5.000 mét khối. Vào ban đêm thì nước từ các hồ nông xung quanh được đưa vào khoang hoặc là để ngoài trời để đóng băng, dựa trên nguyên lý làm mát bức xạ kết hợp với nhiệt độ thấp và độ ẩm thấp của sa mạc vào những thời gian này. Khi nước đóng băng, những tảng băng này được thu thập và lưu trữ trong hầm, nơi nhiệt độ luôn duy trì lạnh nhờ cấu trúc cách nhiệt để sử dụng trong mùa hè. Ngoài ra thì nhiều Yakhchai còn được thiết kế để tích hợp hệ thống Kanat, tức là các ống dẫn nước ngầm và Bagi, có nghĩa là tháp gió, từ đó giúp thu và dẫn không khí mát xuống kho chứa, tạo ra luồng không khí để làm mát thụ động và không cần năng lượng. Nhờ vậy mà nhiệt độ bên trong có thể thấp hơn 15 cho đến 20 độ C so với môi trường bên ngoài, giúp băng và thực phẩm luôn tươi mát. Những công trình này không chỉ phục vụ nhu cầu đời sống hàng ngày như là làm đá, bảo quản thực phẩm, chế biến falude hay là Shabbat, mà còn là biểu tượng của sự thịnh vượng và sự sáng tạo. Các Yakhchai nổi tiếng còn tồn tại cho đến nay có thể kể đến là Yakhchai Moayyedi ở Kerman, Meibat và Abaqir ở Yat. Thậm chí là trong tiếng Ba Tư hiện đại, từ Yakhchai vẫn còn được dùng để chỉ tủ lạnh. Bia mộ giống cơ quan sinh dục. Nghĩa trang Khalid Nabi là một địa điểm lịch sử độc đáo nằm trên dãy núi Kopet-Dag, thuộc vùng đông bắc Iran giáp với Turkmenistan. Đây là nơi an nghỉ của Khalid Nabi, một nhà tiên tri Hồi giáo được người Turkmenistan yêu mút tôn kính. Tuy nhiên thì điều gây ấn tượng mạnh tại đây là sự xuất hiện của hơn 600 bia mộ đá nằm rải rác trên khắp các triền núi. Và điểm đặc biệt chính là hình dáng của các phiến đá hoàn toàn không giống những bia mộ thông thường mà được tạo thành dạng trụ đứng có phần tròn ở trên, khiến cho người ta dễ liên tưởng đến cơ quan sinh dục nam với nhiều kích thước khác nhau. Bên cạnh đó là những bia đá tròn, bầu hoặc là được ghép thành cặp, thường được giải thích là biểu tượng bầu ngực của nữ giới hoặc có thể là một mộ phần đôi. Trong bối cảnh một quốc gia nổi tiếng với các quy định tôn giáo nghiêm khắc như Iran, một nghĩa trang đầy những hình tượng gợi tình như vậy đương nhiên sẽ trở nên cực kỳ khác thường và dễ khiến du khách choáng ngợp. Về mặt học thuật thì không ít các nhà nghiên cứu xem những bia đá này như dấu vết của một tín ngưỡng phồn thực cổ xưa, nhấn mạnh đến sức mạnh sinh sôi, khả năng sinh sản và sự tiếp nối dòng dõi. Có ý kiến cho rằng công trình có thể liên quan đến các cộng đồng từ Trung Á hay là Ấn Độ vốn từng thờ cúng dương vật. Tuy nhiên thì hiện vẫn chưa có chứng cứ khảo cổ hoặc là tư liệu lịch sử nào khẳng định rõ ràng. Trong thực hành tín ngưỡng của người địa phương, nơi đây là điểm hành hương quan trọng. Người ta đến viếng lăng mộ, thắp hương, cầu nguyện rồi buộc những dải duy băng hoặc là mảnh vải màu lên các cành cây xung quanh nhằm gửi gắm mong ước về sức khỏe, con cái, hôn nhân và cuộc sống sung túc. Vào mùa xuân, khi hoa dại nở rộ, các ngọn đồi quanh nghĩa trang phủ kín sắc màu rực rỡ, tạo nên một bức tranh vừa mang vẻ tĩnh lặng uy nghiêm của khu mộ cổ nhưng cũng tràn đầy sức sống tươi mới trỗi dậy trên khắp các sườn núi. Những người muối bí ẩn. Người muối trong tiếng Ba Tư gọi là Madan-e-Namaki. Đây là những hài cốt được bảo quản đặc biệt nhờ môi trường muối khô tại các mỏ muối Cherabat ở phía tây của thành phố Zanjan. Những xác ướp này có niên đại từ khoảng 1.700 năm trước, trải dài từ thời Parthia và Sassanid với một số từ thời Achaemenid. Khám phá đầu tiên diễn ra vào mùa đông năm 1993 khi các thợ mỏ phát hiện ra một thi thể được đặt trong một đường hầm dài khoảng 45 mét với mái tóc dài, bộ râu đi kèm với nhiều hiện vật như cẳng chân trong ủng da, dao sắt, quần len, kim bạc, hòn đá mài, quả óc chó, mảnh gốm và vải dệt vẫn còn giữ hoa văn. Trong các năm 2004 đến 2010, có thêm 5 xác ướp khác lần lượt được phát hiện
cùng với nhiều dữ liệu khảo cổ quý giá, đó là hàng trăm mảnh vải vẫn còn giữ nguyên màu sắc và hoa văn, cũng như các mẫu tóc cho thấy nhóm máu của những người này thuộc nhóm loại B. Có thể giải thích là nhờ độ mặn khô và ổn định của mỏ muối, những hài cốt này được bảo quản gần như nguyên vẹn. Điều kiện ấy cũng tạo cơ hội cho các nhà khảo cổ nghiên cứu chi tiết về đời sống của cư dân cổ đại. Chẳng hạn như một nghiên cứu vào năm 2012 đã phát hiện trứng sán dây trong ruột, cho thấy chế độ ăn của người xưa có thể chủ yếu là thịt sống hoặc là chưa nấu chín, đồng thời cũng là bằng chứng sớm nhất về ký sinh trùng đường ruột ở Iran. Ngoài ra thì những người muối này được cho là có thể liên quan đến truyền thuyết về thần rừng Satyr trong thần thoại Hy Lạp La Mã, nhờ mái tóc, râu và hình dáng tương đồng với các bức tranh cổ đại. Hiện nay thì hầu hết các thi hài đã được chuyển đến Bảo tàng Khảo cổ học Zanjan và Bảo tàng Quốc gia Iran, trong khi một xác ướp vẫn còn phân nửa cơ thể kẹt trong mỏ muối. Kể từ năm 2008, Bộ Công nghiệp và Mỏ Iran đã hủy giấy phép khai thác Cherabat, biến nơi này trở thành trung tâm nghiên cứu khảo cổ để tiếp tục bảo tồn những di vật quý giá còn lại. Hang động nước dài nhất thế giới có thể tiếp cận bằng thuyền. Nằm cách thành phố Hamadan khoảng 59 km về phía bắc, Alisat là hang động nước dài nhất thế giới có thể tiếp cận bằng thuyền, với tổng chiều dài được phát hiện khoảng 11,44 km, trong đó chỉ có 2,4 km có thể tham quan được. Nằm ở độ cao 2.100m so với mực nước biển, hang động này bao gồm mạng lưới sảnh, lối đi, hồ và kênh đào phức tạp, tạo nên một mê cung ngầm kỳ bí. Nó băng qua những hành lang quanh co với trần pha lê cao từ 1 cho đến 35 mét, giếng trời và mê cung đường mòn. Tại đây thì du khách có thể chèo thuyền trên làn nước trong vắt, xuyên qua những khối thạch nhũ tuyệt đẹp hình thành từ những măng đá, nhũ đá cho đến các trầm tích Castor qua hàng triệu năm, với mỗi hình thù tự nhiên đều mang vẻ ngoạn mục riêng. Còn hồ trong hang được cung cấp bởi các mạch nước ngầm và nước mưa, độ sâu dao động từ 0,5 cho đến 17 mét, nước có pH trung tính, không màu với nhiệt độ ổn định quanh 12 độ C. Không có sinh vật nào sống trong hồ ngoại trừ các sinh vật đơn bào, tảo và một loài giáp xác chưa được biết đến có tên là Alisat niphagus. Không chỉ là kỳ quan địa chất, Alisat còn mang giá trị khảo cổ đặc biệt. Các cuộc khai quật đã tìm thấy nhiều hiện vật như là bình, vỏ và những bức tranh cổ trên tường có niên đại khoảng từ 12.000 năm trước, chứng tỏ hang từng là nơi sinh sống của con người thời kỳ đồ đá giữa. Dưới triều đại Darius đệ nhất, hang vẫn được biết đến thông qua các dòng chữ cổ tại lối đi vào, nhưng kiến thức về nó đã thất lạc trong nhiều thế kỷ cho đến khi một nhóm leo núi địa phương phát hiện vào năm 1963. Sau đó thì địa điểm này được mở rộng và cải tạo để phục vụ khách tham quan, bao gồm xây đường bê tông, trang bị thuyền chèo và hệ thống chiếu sáng. Vào mỗi mùa hè, nơi đây trở thành điểm tránh nóng lý tưởng nhờ nhiệt độ mát mẻ, không khí trong lành và bầu không gian yên tĩnh. Du khách có thể tham quan một vòng khép kín trong hang bằng thuyền, vừa chiêm ngưỡng các kỳ quan địa chất, vừa tìm hiểu giá trị lịch sử lâu đời. Xuất khẩu trứng cá muối hàng đầu thế giới. Không chỉ là nước xuất khẩu nghệ tây lớn nhất thế giới, Iran còn là quốc gia xuất khẩu trứng cá muối lớn nhất toàn cầu, nhờ vào đường bờ biển Caspi dài 740 km và môi trường tự nhiên lý tưởng. Vào cuối thế kỷ 19, một thương nhân người Nga gốc Armenia đã mang kỹ thuật khai thác và chế biến cá tầm đến Ba Tư, mở ra ngành công nghiệp trứng cá muối nổi tiếng. Nhờ vùng nước Caspi sâu, trong và giàu khoáng chất, cá tầm ở đây phát triển tốt, tạo ra những quả trứng cá muối có hương vị tinh khiết và chất lượng vượt trội. Từ đó thì trứng cá muối vốn là món ăn xa xỉ dành riêng cho giới thượng lưu đã nhanh chóng trở thành đặc sản nổi tiếng trên khắp châu Âu và châu Mỹ, xuất hiện trong các bàn tiệc sang trọng và được coi là biểu tượng của sự giàu sang. Trong tổng số 24 loài cá tầm sống ở biển Caspi, 3 loài chính được dùng để sản xuất trứng cá muối nổi tiếng của Iran là Beluga, Osetra và Sevruga. Trong đó thì Beluga là loài quý hiếm với trứng có màu xám nhạt cho đến xám đậm, mềm tan trong miệng và hương vị tinh tế, được đánh giá cao nhất. Còn Osetra có trứng màu xám vàng với hương thơm đặc trưng giống hạt phỉ, cân bằng giữa vị béo và vị mặn nhẹ. Và Sevruga có trứng màu hổ phách xen lẫn với màu xám, hương vị biển đậm đà nhưng tinh tế, thường được gọi là trứng cá hoàng tử vì sự sang trọng và hiếm có của nó. Riêng Almas với màu trắng vàng nhẹ nhàng là loài đặc biệt quý hiếm, nổi tiếng về độ tinh khiết và hương vị thanh tao, được xuất khẩu với giá rất cao, lên tới 35.000 đô la cho 1 kg. Tuy nhiên thì sản lượng trứng cá muối ở biển Caspi đã giảm hơn một nửa trong hơn 20 năm qua. Dù vậy thì Iran vẫn đạt kết quả ấn tượng khi mà trong giai đoạn 2024-2025, nước này đã xuất khẩu gần 7,12 tấn trứng cá muối,
thu về 4.260.000 đô la. Sản phẩm này đã vươn tới 33 quốc gia trên nhiều châu lục, tập trung ở UAE với gần 2,56 tấn, tiếp đến là Qatar với 1,97 tấn và Bỉ là 0,52 tấn, Đức, Thụy Sĩ, Pháp, Bồ Đào Nha, Hà Lan, Ý. Và trên đây là những sự thật thú vị về Iran. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.